răng. Đấy là những cái phương pháp soi mòn vi thể. Alors rappelez-vous, on a pu voir concernant les éclaircissements les trois différents stades de mécanisme qui étaient la diffusion, l'interaction puis les changements colorimétriques. Là, concernant la microabrasion, je vais vous résumer les mécanismes en une image. Như vậy, và chúng ta đã học về cái cơ chế mà của tác dụng của thuốc tẩy trắng, nó sẽ gồm có 3 giai đoạn khuếch tán, giai đoạn tác động và cái giai đoạn thay đổi màu răng. Thì bằng cái phương pháp là soi mòn vi thể thì thầy sẽ tóm lại cho mọi người ba cái đấy trong vòng 3 cái giai đoạn đấy, cũng là cái không làm bằng cái phương pháp đấy trong một cái tờ thôi. Le microabrasif, ça fonctionne comme ça. Thì cái cái soi mòn vi thể này nó cũng hoạt động giống như là cái máy này này. C'est exactement la même chose. On va en fait avoir donc un produit qui est abrasif avec un produit chimique qui va venir véritablement élimer, supprimer une partie très superficielle de la dent pour aboutir à un polissage. Cái soi mòn vi thể này thì chúng ta sẽ tác động lên cái phần nào? Chúng ta sẽ tác động lên cái phần bề mặt ngoại vi của răng, và chúng ta sẽ sử dụng một cái chất nó có mang tính chất tính chất soi mòn, chúng ta sẽ xoa đều, chúng ta sẽ làm nó tác động đều lên trên bề mặt của răng. Étant donné que la microabrasion maintenant a un cadre d'indication beaucoup plus réduit, rappelez-vous finalement que la fluorose ou éventuellement les émails abîmés par les orthodontistes, on a de moins en moins de produits sur le marché. À l'heure actuelle, il n'y en a plus qu'un qui est commercialisé en Europe de notre côté, c'est l'Opalus Ultradent. Tuy nhiên cái phương pháp này thì ngày nay cái chỉ định của nó càng ngày càng thu hẹp lại, và cái việc sử dụng nó thì cũng không còn quá là phổ biến nữa, mà nó chỉ được chỉ định cho một số trường hợp, ví dụ như là bệnh nhân nhiễm fluor, hoặc là trong trường hợp những bệnh nhân mà có cái phần men răng nó đã bị phá hủy do sau chỉnh nha, nó đã bị mất khoảng, thì mới chỉ định sử dụng cái kỹ thuật là soi mòn vi thể thôi. Và có một cái Opalus là một cái sản phẩm duy nhất nó được bán ở trên thị trường châu Âu. On va donc avoir l'association à la fois d'un produit chimique, de l'acide hydrochlorique. Alors attention, car là c'est extrêmement cytotoxique. Imaginez que c'est même capable d'attaquer le tissu le plus minéralisé du corps humain. Et à côté de ça, une poudre abrasive donc, qui va permettre véritablement de venir masser, écraser sur la surface cet acide et aboutir à une action chémomécanique d'effeuillage amélioré. Và cái thành phần của cái chất mà sử dụng trong kỹ thuật soi mòn vi thể này nó sẽ bao gồm một phần đó là axit, đó là axit chlorhydric, nó là một axit vô cơ rất là mạnh với nồng độ là 6,6%, và kèm theo nó là sẽ là một cái pap, là một cái bột mà nó có những cái hạt nó có cái tính soi mòn ở trên bề mặt, và khi nó kết hợp hai cái này với nhau nó sẽ tạo nên một cái phần soi mòn ở trên bề mặt men răng. Ainsi, pour pouvoir masser cet acide hypochlorique avec le mélange de silice de carbide, on va utiliser des fraises qui ne sont pas des polissoirs universels, mais des fraises spéciales, les Opal Cups, qui ont une petite brosse très très rigide à leur extrémité. Thì để mà sử dụng cái chất liệu cái chất mà sử dụng trong kỹ thuật này, cái vật liệu sử dụng trong kỹ thuật này, nó sẽ chúng ta sẽ sử dụng một cái chổi đánh bóng giống như đánh bóng silicone đó, mà nó có thành phần ở xung quanh, là cái phần thành phần silicone nó rất là cứng, và ở giữa nó là một cái chổi. Thành phần hạt độ ở trong cái hạt mà ở trong cái thành phần cái chất mà sử dụng kỹ thuật soi mòn vi thể này, nó có thành phần là silicarbamide với cái đường kính là 87 micromet. Donc je me répète, un acide hydrochlorique extrêmement nocif, des particules qui sont des particules semblables à un effet sableux. Donc non seulement on doit protéger notre patient, mais on doit aussi se protéger nous. Donc masque et visière. Il est gravissime de se retrouver avec une projection d'acide hydrochlorique avec du sable dans l'œil, ça va être très difficile à rincer et on va avoir une attaque qui est très rapide. Thế nên nhắc lại một lần nữa là cái thành phần của cái chất mà sử dụng này nó có tính rất là axit, và ngoài ra nó có những cái hạt rất là nhỏ dùng để soi mòn, thì cái này chúng ta bắt buộc sẽ phải bảo vệ cho bệnh nhân, là cái điều đương nhiên rồi, nhưng ngoài ra chúng ta sẽ phải bảo vệ cho cả chúng ta nữa khi người ta sử dụng, bởi vì nếu những cái axit này và cái hạt độ này nó ở phía trong nó giống như hạt cát ấy, nó mà bay vào mắt thì chúng ta sẽ rất là khó để mà lấy bỏ cũng như làm sạch nó, và nó rất là nguy hiểm.
Thế nên là chúng ta vừa phải đeo mask, đeo khẩu trang, rồi chúng ta phải bảo vệ cả mắt nữa, để nếu mà nó hoàn toàn có thể bay vào mắt. Voici typiquement en fait le genre d'indication relativement réduite que l'on peut rencontrer où l'opalus est tout à fait indiqué. Đây là một cái trường hợp mà hoàn toàn có thể sử dụng được cái opalus để mà cho cái kỹ thuật soi mòn vi thể. Donc, on va pouvoir utiliser l'opalus sur les fluoroses superficielles, et notamment face à ce type de patient où, après une phase orthodontique, on a eu un orthodontiste un peu brutal, pour ne pas dire bouché, qui au moment du débagage nous a complètement dézingué tous les mailles superficielles. Ở đây chúng ta đã nói là chỉ định của cái kỹ thuật soi mòn vi thể này thường là trong trường hợp bệnh nhân nhiễm fluor, hoặc là trong trường hợp bệnh nhân mà có sau chỉnh nha, sau khi tháo mắc cài, bệnh nhân có cái bề mặt răng thường là bị lỗ rỗ như thế này, thì nó là một trong những chỉ định là để ta sử dụng kỹ thuật soi mòn vi thể này. Donc, première des choses à faire, vous l'aurez compris, protéger le patient. On va donc réaliser sur ce type de patient un éclaircissement en amont pour pouvoir obtenir une couleur qui soit plus lumineuse, et on va chercher, une fois qu'on aura diminué les taches grâce à la déprotéination, à parfaire l'état de surface, à rendre un émail plus lisse et à éliminer les taches superficielles par effeuillage. Như vậy thì chúng ta có thể tiến hành đầu tiên để trong trường hợp thế này là chúng ta sẽ tiến hành tẩy trắng ở phía bên ngoài cho bệnh nhân trước đã. Sau khi ta tiến hành tẩy trắng từ bên ngoài để đạt được một cái độ sáng, tăng cái độ sáng của răng lên, thì khi đó chúng ta có thể sử dụng kỹ thuật là soi mòn vi thể để làm nhẵn cái bề mặt răng, và khi đó chúng ta sẽ tạo nên được một cái bề mặt đồng nhất và trơn nhẵn. On va commencer par une feuille de Dick, donc la mise en place d'un champ opératoire de type split dame. Pour avoir un champ large, il suffit de pouvoir couper toute la zone antérieure à englober et venir retrousser au niveau des téguments la feuille de Dick pour pouvoir avoir toutes les surfaces à traiter de visibles. Chúng ta đương nhiên là sẽ phải bảo vệ cho bệnh nhân bằng cách là chúng ta sẽ đặt đinh cao su. Đặt đam cao su thì chúng ta thấy là gì, vì cái này chúng ta sẽ tác động lên khá là nhiều toàn bộ cái bề mặt răng, thế nên là chúng ta sẽ cần đặt đam ở một cái trường khá là rộng, và chúng ta sẽ dùng kỹ thuật là cắt chia cái đam này ra, và chúng ta sẽ tạo nên một cái lỗ lớn để mà chúng ta có thể đặt được toàn bộ cái phần răng mà chúng ta sẽ tác động vào trong cái phần lỗ này ở trên cái lá đam. Pour pouvoir traiter et remplir nos objectifs, à la fois de neutraliser les taches blanches et marron superficielles de fluorose, mais aussi au niveau des surfaces coronaires, lisser les balles, on va devoir protéger la gencive pour éviter que l'acide hydrochlorique aille dessus. Và để đảm bảo là chúng ta sẽ xử lý được toàn bộ những cái phần mà những cái điểm trắng, những cái phần đột màu trắng ở trên bề mặt men, cũng như là những cái phần lỗ rỗ ở trên bề mặt men nữa, thì chúng ta sẽ phải bảo vệ. Cái việc đầu tiên ta phải làm nữa là tiếp theo, đấy là chúng ta sẽ bảo vệ cái phần mô lợi. Donc on va utiliser pour cela de la Dick liquide. Chúng ta sẽ sử dụng cái đam lỏng, hay là chúng ta hay sử dụng opan đam. Et là, je vais vous demander toute votre attention sur la protection de cette gencive. Và ở đây thầy sẽ nói một số lưu ý khi chúng ta sử dụng cái chất mà bảo vệ mô lợi này. Comme on peut le constater, l'erreur est humaine, errare humanum est. J'ai laissé un tout petit peu de gencive visible sur le collet de cette centrale. Cái mà thường hay bị gặp phải hay tạo lỗi, tức là chúng ta không che phủ kín hoàn toàn cái phần mô lợi ở đây. Và ví dụ ở răng một chẳng hạn, ta vẫn còn một chút cái phần lợi hồng nó bị lộ ra ngoài. On dispose donc l'opalus selon les recommandations fabricants, d'à peu près 1 mm en épaisseur. Chúng ta đặt cái chất opalus này lên trên bề mặt răng với cái đường với cái chiều dày khoảng 1 mm. Et on va, grâce à notre opal cup, c'est la petite fraise spécialement conçue pour, venir masser activement plusieurs cycles sur les surfaces dentaires jusqu'à ce qu'on ait obtenu le lissage et la suppression des taches superficielles. Sau đó ta sử dụng cái chổi cái đài cao su mà chuyên biệt để dành cho cái trong cái kỹ thuật này như ta đã mô tả, và ta sẽ chúng ta sẽ xoa đều, ta sẽ quay đều cái đài cao su này để xoa đều cái chất opalus này lên trên bề mặt răng. Alors cette image illustre vraiment le fait que lorsqu'on est donc actif au niveau de ce procédé de microabrasion,
on en met partout. Donc sans protection gingivale et sans protection de notre côté avec une visière, on risque gros. Và chúng ta thấy là gì, với cái tốc độ quay của cái đài cao su và chúng ta thấy là cái chất Opalus này nó bắn ra xung quanh rất là nhiều. Thế nên là nếu như ta không bảo vệ bệnh nhân, nếu như ta không bảo vệ chúng ta thì chúng ta sẽ có nguy cơ là sẽ bị ảnh hưởng từ những cái chất này. Et voici ainsi le résultat obtenu immédiatement avec la disparition des taches, un très beau lissage de l'émail, et on remarque que là où j'avais oublié de mettre un petit liquide, et ben le peu de temps qu'il y a eu d'exposition à l'acide hypochlorique, on a déjà eu une inflammation locale. Và đây là kết quả chúng ta thu được ngay sau khi nó sử dụng cái Opalus để mà làm xăm mòn vi thể ở trên bề mặt. Chúng ta tạo được một cái bề mặt rất là bóng, rất là nhẵn và lấy bỏ toàn bộ những cái điểm trắng ở rất là ở trên bề mặt. Thế nhưng chúng ta để ý là phần mô lợi, cái vị trí mà lúc nãy chúng ta nói là chúng ta chưa bảo vệ, chúng ta chưa che phủ cái lợi hoàn toàn bằng cái chất bảo vệ về mô lợi đó, thì chúng ta thấy là gì, nó đã bị cái axit nó tấn công ngay lập tức và nó tạo ra một cái viêm tại chỗ rồi. Donc pour conclure sur les microabrasions, c'est efficace sur les fluos roses, celles qui sont superficielles. Je les recommande notamment sur les superficielles marrons, et on protège le patient et nous-mêmes en faisant très attention au protocole. Như vậy thì tóm lại là gì, cái kỹ thuật mà xăm mòn vi thể này nó khá là hiệu quả trong cái trường hợp đầu tiên, đấy là khi ta có những bệnh nhân nhiễm fluor mà ở mức độ nhẹ, tức là rất là những cái tổn thương nó nằm ở bề mặt thôi, thì chúng ta thấy là nó rất là hiệu quả. Thế nhưng mà khi ta sử dụng kỹ thuật này thì chúng ta phải nhớ là gì, chúng ta phải bảo vệ bệnh nhân, chúng ta phải bảo vệ bản thân chúng ta nữa để mà tránh bị những cái tác động từ cái sử dụng cái chất này. Maintenant, on va attaquer le dernier protocole, la dernière technique que l'on va aborder sur ces 2 journées. C'est celle sur laquelle vous allez avoir une séance de travaux pratiques, c'est l'érosion infiltration. Và cuối cùng đây sẽ là một cái kỹ thuật nữa mà ta có thể sử dụng trong cái trong cái quy trình mà ta dùng để mà thay đổi màu răng, đấy là kỹ thuật soi mòn và xâm nhập. Pour pouvoir faire une érosion infiltration, on doit d'abord pouvoir atteindre la tâche d'hypominéralisation. Si on n'atteint pas la tâche d'hypominéralisation, et c'est là tout le nœud du problème, on ne pourra pas correctement traiter. Một trong những cái chỉ định của cơ chế mà cái cơ chế mà ta có thể sử dụng với kỹ thuật soi mòn và xâm nhập này, đấy là cái phần men răng mà ta tác động nó phải bị kém khoáng hóa, nó phải bị mất khoáng thì chúng ta mới sử dụng kỹ thuật này. La toute première étape consiste donc à la phase d'érosion, celle qui va nous permettre de supprimer un émail superficiel jusqu'à temps qu'on puisse atteindre le plafond de la tâche. Nó sẽ gồm có mấy cái bước. Một bước đầu tiên đấy là bước soi mòn. Bước soi mòn sẽ làm giúp chúng ta lấy bỏ phần men răng bề mặt ở phía trên cho đến tận đáy của cái tổn thương. Cette attaque acide, elle ne se fait pas avec n'importe quel acide. N'employez pas votre acide orthophosphorique que vous utilisez pour vos collages, ce n'est pas le même fonctionnement. On a besoin ici d'un acide hydrochlorique qui va être dosé à 15%, voire maintenant 10% selon les prochains protocoles. Il va avoir une action qui est donc de suppression en plan horizontal et non cruenté. L'objectif, c'est pas d'avoir une bonne adhésion, l'objectif c'est atteindre la tâche. Và chúng ta sẽ xử lý phần men răng ở bề mặt này bằng một cái axit cũng là một axit rất là mạnh, đấy là axit chlorhydric. Axit chlorhydric này thì nó có cái nồng độ là khoảng 15%. Ở đây chúng ta không thể sử dụng axit phosphoric giống như là trong cái hàn composite được đâu ạ, bởi vì cái axit đấy nó không có đủ mạnh để mà chúng ta có thể xử lý toàn bộ cái phần men ở phía trên và đi đến tận đáy của cái tổn thương ở phía dưới, nên cái cơ chế nó hoàn toàn khác, nó bắt buộc ta phải sử dụng axit chlorhydric 15%. Deuxième étape, ça va être la phase dite d'asséchage. Cette phase d'asséchage, elle a 2 valeurs très importantes à nos jeunes cliniciens. La première, c'est de permettre correctement à l'infiltrant de pénétrer. Bước thứ hai đấy là bước làm ẩm, tức là bước này thì nó khá là quan trọng bởi vì nó sẽ giúp cho chúng ta tạo nên một cái môi trường thích hợp để mà chúng ta có thể tiến hành xâm nhập sau đó. La deuxième valeur importante, c'est que ça va nous permettre d'être un révélateur, de savoir si on est bel et bien dans l'hypominéralisation.
lorsqu'on met en fait au niveau de la phase d'asséchage l'alcool, on vérifiera qu'il y a une modification optique de la tâche. Và một cái yếu tố thứ hai ở cái pha ở cái giai đoạn này nó quan trọng đấy là chúng ta sẽ có một cái chất như là chất chỉ thị để mà chúng ta biết được là chúng ta đã cái men đấy nó có thực sự là cái khoáng hóa, nó thực sự là mất khoáng hay chưa, và chúng ta sẽ bôi lên đấy một cái lớp giống như là lớp ancol và nó ở phần trên bề mặt để mà nó sẽ tạo nên một cái hiệu ứng làm thay đổi màu sắc ở cái vị trí mà có tổn thương. Donc là, Nó giống như một chất chỉ thị. Pour pouvoir augmenter donc la pénétration et le coefficient de pénétration de notre infiltrant, cet asséchage doit se faire avec un alcool pur, un alcool éthanolique. Un éthanol à 99% et surtout pas du méthanol ou des alcools mélangés. Le fait en fait d'avoir cet alcool va permettre de s'évaporer rapidement et de pouvoir avoir toute l'efficacité vis-à-vis d'un filtrant. Si vous utilisez un autre type d'alcool, ça ne fonctionne pas. Và đây chúng ta sẽ sử dụng một cái loại ancol với cái nồng độ rất là cao, Cathogan-10%, c'est ça? Chúng ta sẽ sử dụng một cái ancol, cái cồn có nồng độ rất là cao và chúng ta bắt buộc phải sử dụng cái loại này chứ không thể dùng cái loại nào cũng được. Và đây chúng ta sử dụng ethanol với nồng độ là 90%. Et on va maintenant voir donc la troisième phase de fonctionnement de ces érosions-infiltrations, c'est l'infiltration à proprement parler. Và sau đó đến cái bước cuối cùng, đấy là cái bước xâm nhập. Cette infiltration, elle se fait donc au sein du tissu par absorption par capillarité, un peu comme un sucre en fait plongé dans le café, avec une résine ultra fluide non chargée. Và ở cái bước mà xâm nhập này nó sẽ giống như là nó là bước để mà ngấm cái nhựa ở bên trong, nó giống như một cái cốc, như một cục đường ấy. Nó bị ngấm cà phê nó sẽ ngấm dần lên trên, thì cái này là chúng ta sẽ bơm nhựa thâm nhập vào qua cái lớp men ngà chúng ta đã xử lý. Alors là encore, exactement au même titre que je vous ai dit qu'il ne fallait pas utiliser l'acide que vous avez dans les tiroirs pour faire la phase d'attaque acide, il ne faut surtout pas utiliser une résine de type bonding que vous avez pour vos collages. C'est une résine qui est spécialement conçue, qui est ultra fluide, sans charge, elle n'a même pas d'éléments radio-opaques. Elle est pure à l'extrême pour pouvoir pénétrer au maximum la tâche. Và cái nhựa xâm nhập này họ sử dụng là một cái nhựa mà không có hạt đậu, nó hoàn toàn là nó rất là lỏng, nó thậm chí nó không cảm quang để mà đảm bảo cho cái việc nó xâm nhập cách tối đa vào cái phần mô răng. Nên là nó không có giống như cái nhựa người ta hàn sử dụng bonding hay là hàn composite gì đâu ạ. Dernier élément qu'il y a à comprendre sur cette fameuse phase d'infiltration, c'est que pour pouvoir aboutir la tâche, pour pouvoir l'infiltrer, il faut enlever avec les acides un peu de tissu. Mais si on va devoir enlever plus de tissu avec des fraisages, des sablages, Clara va tout vous expliquer, on va se retrouver avec des surfaces qui sont lacunaires, qui peuvent être en cuvette. Auquel cas, il faudra venir secondairement napper la surface avec une résine composite classique. Đấy là trong những trường hợp mà chúng ta thấy là trong trường hợp mà cái phần men đấy nó còn nguyên, có thể là trong trường hợp mà phần men còn nguyên, còn trong những trường hợp mà chúng ta có những tổn thương men ngà, nó có thể tạo những cái phần mặt lõm chẳng hạn, những tổn thương mặt lõm ở trên cái men răng, thì khi đấy ngoài cái kết hợp của cái việc mà chúng ta xâm nhập nhựa thì chúng ta cũng có thể là phục hồi lại cái phần tổn thương đó bằng các cái kỹ thuật mà hàn composite như thông thường. Thì tí nữa cô sẽ nói cho chúng ta cái cách mà ta sẽ làm như thế nào. Ces trois phases que sont donc l'érosion, l'asséchage, l'infiltration, elles vont être les mêmes quel que soit l'objectif de l'érosion-infiltration. Soit régler une atteinte carieuse, soit agir sur les taches et les dyschromies. Thì ba cái bước này, bước soi mòn, bước làm ẩm cũng như là bước xâm nhập, thì ba cái bước này dùng cho trong cái quy trình chúng ta hàn răng, ta điều chỉnh cái độ sâu, hay là chúng ta tái khoáng lại một cái vị trí mất khoáng ở trên bề mặt men, thì cái quy trình nó cũng y xì như nhau, không có gì khác biệt cả. Et donc la toute première. Il a des bâtons. Sur la tiroir, est-ce que oui. Donc, la toute première indication
de cette érosion-infiltration à l'icône, ça n'a pas été une vocation esthétique, ça a été une vocation tout d'abord et en premier lieu de cardiologie. Jeté par terre. La voilà, légère. On va essayer avec celle-là. Je suis pas sûre. Celle-là, On va je suis pas voir. convaincue. Je suis pas sûre, je pense Sinon, que du c'est moment déjà que utilisé. vous m'entendez pour que vous puissiez leur traduire, on est bien. Hein. C'est bon. Bon. Donc, toute première indication, bien avant de traiter les dyschromies, comme je le disais, c'est le traitement de la maladie carieuse initiale. Thì cái chỉ định đầu tiên chúng ta sử dụng kỹ thuật này đấy là khi chúng ta có những cái lỗ sâu ở giai đoạn đầu. Et donc là, soyons bien clairs, on est dans de la prévention secondaire. C'est-à-dire que le problème est là, il est asymptomatique, et on va le couper quand on est dans ce problème, on va l'arrêter. Donc tout le but, c'est de faire la stase carieuse initiale. Thế nên là chúng ta sẽ ở cái giai đoạn là gì? Chúng ta điều trị dự phòng. Tức là chúng ta đã xác định được cái vấn đề của ta là gì, nó đang ở đấy, thế nhưng nó hoàn toàn là gì, không có triệu chứng và chúng ta bắt buộc là phải dừng nó lại. Chúng ta sẽ can thiệp để mà nó giống như là trong một cái giai đoạn, một cái kỹ thuật trong một giai đoạn là điều trị dự phòng đấy. Ce type de thérapeutique fonctionne sur les deux dentures, à la fois temporaire mais aussi définitive, à la condition qu'on respecte le cadre d'indication. On doit être dans des atteintes carieuses qui soient maintenues dans l'émail ou à la toute limite au tout début de la jonction amyloidentinaire. Mais c'est cavité. Est-ce que c'est cavité déjà ou Non, c'est intact? Non, en tout cas, on augmente le taux de succès lorsqu'on est sur une non cavitaire au niveau des stades IDAS. Thì ở đây chúng ta thấy là như thế nào là sâu răng ở giai đoạn đầu, tức là khi này là có thể là có tổn thương mất khoáng mà chỉ giới hạn ở phần men, và hoặc là có một chút tổn thương nó có thể đến phần nà răng, thế nhưng mà cái phần tổn thương mất khoáng này nó vẫn còn kín, tức là nó chỉ là một tổn thương mất khoáng và chỉ phát hiện ở trên phim, nó chưa có tạo lỗ ở trên bệnh nhân. Donc, pour ceux qui étaient là, présents dans leur corps, dans leur esprit ce matin, vous êtes maintenant capable de maîtriser le diagnostic des différentes tâches amélières que vous pouvez rencontrer. Thì như sáng nay chúng ta đã nói các cái cách để chúng ta phân biệt được những cái đốm hay những cái vùng đổi màu ở trên bề mặt răng và các cái chẩn đoán tương ứng với cả những cái này. Et donc vous avez bien compris que maîtriser le diagnostic, ça allait vous permettre d'augmenter votre taux de succès en fonction du traitement jusqu'à 90%. C'est-à-dire qu'un bon diagnostic, c'est vraiment la base ultime d'un traitement réussi. Parce que même si vous maîtrisez le côté technique du traitement, si vous n'avez pas posé le bon diagnostic et que vous n'avez pas compris comment la tâche était faite, du sel blanc, ça ne marchera pas. Và chúng ta cũng hiểu được là cái vai trò quan trọng khi chúng ta kiểm soát cũng như là chúng ta nắm chắc được cái chẩn đoán cũng như là nguyên nhân của cái tổn thương mà chúng ta sẽ can thiệp, thì khi đó là chúng ta sẽ hiểu được cái cách mà chúng ta sẽ can thiệp như thế nào và để chúng ta đạt được cái kết quả tối ưu. Donc, on va reprendre ça très schématiquement. Donc, les 4 principales tâches améliores que vous pouvez rencontrer: MIH, HT, fluorose et white spot. Chúng ta quay lại với 4 cái phân loại sáng nay mà ta thường hay gặp với những cái đốm đổi màu ở trên bề mặt men. Đấy là chúng ta có những cái trường hợp bệnh nhân nhiễm MIH hay những bệnh nhân có kèm kháng hóa cho sau chấn thương, hoặc là bệnh nhân nhiễm fluor, hoặc là những cái white spot, những cái giai đoạn đầu của sâu răng. Je vous ai mis les coupes histologiques. Donc rappelez-vous, la MIH, c'est la seule tâche qui part de la jonction émail-dentine représentée en rouge vers la partie externe de l'émail, à la différence de toutes les autres tâches qui, elles, partent de la partie externe de l'émail vers la jonction émail-dentine. Một cái đặc điểm của những bệnh nhân nhiễm MIH đấy là cái tổn thương này nó sẽ bắt đầu từ ranh giới men ngả đi ra phía ngoài men cong. Đây là điểm khác duy nhất của cái bệnh lý MIH này so với cả các cái trường hợp còn lại. Các trường hợp còn lại thì các tổn thương nó đều bắt đầu từ bề mặt men và đi xuống phía hướng về phía ranh giới men ngả. La MIH,
VIH, elle est loin sous la surface amélaire, donc il va falloir aller la chercher. Donc on va enlever une petite partie d'émail de manière à pouvoir accéder à la partie supérieure de la tache. Nếu như thế nên là cái tổn thương em mới hát này bao giờ nó cũng khá là sâu, tại vì nó bắt đầu đi từ cái ranh giới men ngà đi ra ngoài. Thế nếu là một cái tổn thương em mới hát nó nhỏ thì thông thường là gì, nó nằm khá là sâu ở phía dưới, và chính vì thế chúng ta sẽ phải lấy bỏ, chúng ta phải đi qua cái lớp men ở bề mặt để mà chúng ta đi được vào cái tổn thương nằm ở phía dưới, sâu ở phía dưới. L'acheter l'hypominéralisation traumatique, elle est encore plus vicieuse. Elle est plus vicieuse, pourquoi? Parce qu'elle va être facile à atteindre dans le sens où elle va être, comme elle commence de la partie externe de l'émail, on va facilement être dans la tache. Còn đối với trường hợp thứ hai là trong trường hợp bệnh nhân có cái kém khoáng hóa men răng do sau chấn thương, thì cái này thì chúng ta khá là quan sát khá là dễ, bởi vì cái tổn thương này nó khá là nâng và nó bắt đầu từ cái bề mặt men nó đi xuống. Mais vous allez avoir au niveau de cette tache des angles à la fois obtus représentés ici en rouge, des angles ouverts, et des angles à la fois aigus représentés ici en jaune. Thế nhưng mà cái hướng của tổn thương ở đây mọi người lưu ý là nó không có thẳng. Ở đây cô muốn nói là gì, cái góc mà khi mà cái tổn thương nó đi xuống, nó tạo với cả cái phần bề mặt men, nếu thường ở phía dưới thì thường nó là một góc mở, nó là một góc tù, nhưng ở phía trên thì nó lại là một góc nhọn. Tức là cái tổn thương này luôn có xu hướng là nó giống như nó đang rộng nhưng mà nó theo hướng là về một phía chứ không phải là về mọi hướng. Et le problème qu'on va avoir en fait, donc mettons que, vous m'excuserez, hein, voilà, là-dedans, mettons que vous ayez une tache, d'accord, qui soit donc hypominéralisation traumatique, donc qui soit comme ça. Đây ví dụ như trường hợp này ta có một cái tổn thương kém khoáng hóa vùng trên men răng ở phần dưới cắn như thế này. Là, vous allez avoir un angle obtus. Ça veut dire que sur cette partie-là, vous allez accéder à la tache facilement et il ne va pas rester de zone hypominéralisée sous l'émail sain. D'accord? Alors que là, cette partie-là, c'est un angle aigu, c'est-à-dire que la tache va revenir du fait de l'impact sous la partie saine de l'émail. Donc quand il va falloir traiter cette tache, il va falloir procéder à une exérèse large de cette zone-là pour être sûr qu'il ne reste pas de zone hypominéralisée sous-jacente. Mais c'est l'inverse par rapport Oui, c'est l'inverse par rapport au schéma. Alors, on va refaire comme ça. Thế nên là ở đây khi mà chúng ta, vì cái góc, như ví dụ góc trên chúng ta sẽ thấy là nó là một góc nhọn và ở dưới thì nó là thường là một góc tù. Thế nên khi mà ta lấy bỏ cái phần mà tổn thương ấy, nếu mà chúng ta ở những cái phần góc nhọn chúng ta sẽ phải lấy nó rộng hơn một chút thì chúng ta mới đảm bảo là gì, chúng ta sẽ lấy hết toàn bộ cái phần mà nó bị tổn thương ở vị trí này. Còn cái phần mà góc tù kia nó theo hướng là gì, nó sẽ theo hướng lên phía trên, nên nếu mà chúng ta mở rộng quá thì chúng ta sẽ lại bị vào cái phần men răng khỏe mạnh. Thế nên đây là cô muốn nói đến cái việc mà chúng ta sẽ làm sao chúng ta lấy bảo tồn cái mô răng tối đa và chúng ta xác định được cái hướng cũng như cái nguyên nhân để chúng ta lấy bỏ cái tổn thương ít nhất có thể. Les fluoroses, c'est assez facile dans le sens où on est toujours sur des angles qui sont obtus. Par contre, si elles sont très profondes, enfin si elles sont très sévères, elles vont être très profondes, donc il va falloir éroder, infiltrer en profondeur. Còn với những tổn thương mà nhiễm fluor thì những cái hướng của tổn thương thì thường nó tạo nên những cái góc khá là vuông. Et enfin, les white spots, donc là rien d'extrêmement compliqué, ce sont des lésions qui sont de surface ou de subsurface. Elles ont pour particularité d'être relativement étendues sur une surface dentaire. Còn đối với những tổn thương mà dạng white spot thì thường là những cái này nó không có dạng cố định và nó thường có xu hướng là gì lan rộng và nó có thể có nhiều hình thể khác nhau. Ça c'est peut-être la diapo la plus importante pour le traitement des taches pour la compréhension de l'icône. Thế nên là đây có thể nói là một trong những cái hình ảnh mà mọi người nên ghi nhớ để khi chúng ta sử dụng icon là chúng ta sẽ sử dụng trong cái kỹ thuật mà soi mòn và cũng như xâm nhập này để mà biết được các cơ chế cũng như là các cái dạng của các cái tổn thương để mà sử dụng được icon. Donc vous l'aurez compris, dans les taches blanches, on va avoir deux types de taches. Les taches superficielles, fluor légère, règles débutantes, hypominéralisation traumatique superficielle. Et les taches profondes, comme les NIH, les fluoroses sévères et les lésions post-traumatiques importantes. Khi ta nói đến những cái điểm trắng hay những cái vùng trắng ở trên bề mặt men thì ta cũng có chia ra làm hai loại.
như sáng nay ta đã nói rồi, những cái tổn thương nó nông bao gồm có những nhiễm fluon nhẹ, mức độ nhẹ hay là những cái giai đoạn đầu của sâu răng, hoặc là chúng ta có kém thoáng hóa sau khi chấn thương hoặc là ở bề mặt. Cái nhóm thứ hai là nhóm tổn thương sâu, thì ở đây ta sẽ có những fluor mức độ nặng hay là những cái vùng mà sau chấn thương và hoặc là bệnh nhân nhiễm MIH. Donc, à partir de là, vous allez avoir donc deux types de traitements, l'érosion infiltration normale et l'érosion infiltration en profondeur. Như vậy thì khi chia làm hai cái loại nhóm như thế này, chúng ta sẽ có hai kỹ thuật mà soi mòn và xâm nhập riêng khác nhau. Đấy là một kỹ thuật là soi mòn và xâm nhập bề mặt, và một cái là kỹ thuật soi mòn và xâm nhập ở mức độ sâu hơn. Donc, vous allez me dire, c'est bien beau tout ça, mais comment est-ce que je le mets en application? Et bien, pour vous aider à le mettre en application, il y a deux personnes extraordinaires, qui sont Gilles Thierry et Jean-Pierre Attal, qui sont donc deux enseignants et chercheurs pour certains français, qui ont mis au point un algorithme décisionnel qui n'est ni plus ni moins qu'un arbre décisionnel avec des flèches pour vous aider à appliquer ce type de traitement. Donc, je vais vous le montrer, il fait un peu peur. Và như vậy thì chúng ta sẽ thấy là gì, để các thầy cô cũng đã gửi cho mọi người một cái giống như là các bước quy trình để mà sử dụng cái kỹ thuật này trên lâm sàng, và cái này cũng đã được phát triển bởi thầy Atan và thầy Tuyết Lê. Thì cái hai ông này đã đưa ra một cái quy trình lâm sàng như thế này để mọi người có thể sử dụng được. Donc ça c'est simple comme bonjour, votre enfant peut le faire à condition de bien respecter les étapes cliniques. Như vậy thì nhiệm vụ của chúng ta chỉ là gì, chúng ta tuân thủ đúng những cái bước và chúng ta có thể chẩn đoán đúng, thì chúng ta sẽ tuân theo những cái bước này và chúng ta có thể giải quyết bệnh nhân rồi. Donc step number one, step number one, éclaircissement préalable. On commence toujours par voir si on peut éclaircir la dent, parce que ça va nous aider soit à diminuer le contraste entre la dent et la tache, d'accord? Soit des fois en fait ça va suffire à lisser la tache dans l'ensemble et le patient sera satisfait et on n'ira pas plus loin. On ne fera même pas d'érosion infiltration. Le but étant de satisfaire le patient, pas de faire disparaître la tache. Thì cái bước đầu tiên, nếu như mà chúng ta thấy là gì, cái bước đầu đấy là chúng ta chỉ có làm sáng răng đơn thuần thôi, thì chúng ta sẽ thấy là nếu như mà chúng ta sử dụng các cái cách như là đánh bóng hay là các cái kỹ thuật thông thường, nó có thể là giải quyết được những cái khối đổi màu này rồi, thì chúng ta cũng không có cần thiết là phải đi sâu hơn nữa, chúng ta có thể sử dụng kỹ thuật phức tạp hơn. Ensuite, si la tache est suffisamment masquée, on s'arrête. Sinon, on prend la teinte par la technique classique de petits boutons de composite, classiquement comme on prend une teinte pour une strate. On le verra demain en PP. Vous connaissez la technique des boutons ou pas? Le bouton? Oui, le bouton de composite. On met un petit peu de composite sur la dent qu'on polymérise sur l'émail, sur la dentine pour voir les teintes, non? Pour les teintes? Oui. On n'appelle pas la technique, mais si on connaît la technique, on s'appelle pas le nom, la technique de bouton. Okay. Mais on le fait. Okay. Ben voilà, on fait ça. Ok. Hoặc là chúng ta có thể sử dụng cái kỹ thuật ở đây, cô nói là một cái kỹ thuật giống như cái tân hút chai ấy. Tức là chúng ta lấy một cái miếng composite, chúng ta lấy một cái vo tròn của composite và chúng ta đặt lên trên bề mặt răng, và sau đó chúng ta chiếu đèn, thì khi đấy ta sẽ có thể so màu được, vì để so màu composite sau khi chiếu đèn là có đúng cùng màu với cả cái màu men răng hay không. Donc ensuite, une fois qu'on a fait ça, on met en place le champ opératoire. On met en place le champ opératoire. Et donc une fois qu'on a mis en place le champ opératoire, donc qui implique nécessairement une digue, okay, on commence la séquence que vous a expliqué Romain avec le sablage ou fraisage en profondeur, ou sinon directement l'acide chlorhydrique, 15%, à frotter pendant 2 minutes. Và sau đó khi chúng ta đã quyết định được cái màu rồi thì chúng ta sẽ chuyển sang là chúng ta sẽ tiến hành đặt đan và chúng ta sẽ tiến hành bảo vệ cái phần mô răng ở xung quanh và xử lý cái phần men bằng acide chlorhydrique. Ensuite, une fois qu'on a réalisé ce cycle à l'acide chlorhydrique de 2 minutes, on va passer l'alcool pour faire la phase d'asséchage. Cet alcool, il a donc deux rôles. Il a le rôle de nous donner le feu vert pour passer à l'étape d'après si la tache obtient une modification optique suite au passage de l'alcool. Et il a aussi pour rôle de faciliter la pénétration de l'agent résineux par la suite.
Và sau đó khi mà sau khi ta xử lý mà bề mặt bằng axit rồi thì chúng ta sẽ sang cái bước thứ hai. Cái bước đầu tiên nhưng mà chúng ta nói đấy là cái bước mà xử lý bề mặt đấy, soi mòn bằng axit. Thì sau đó chúng ta sẽ sang bước tiếp theo, đấy là chúng ta sẽ bắt đầu bơm cái phần ancol lên trên bề mặt để mà tạo nên một cái môi trường. Cái đấy nó vừa có mang tính chất là chỉ thị. Nếu như mà chúng ta bôi ancol lên trên rồi mà chúng ta thấy là gì, cái phần tổn thương nó có thay đổi màu, đấy là một cái dấu hiệu để mà chúng ta thấy là cái phần tổn thương đó nó có bị kém thoáng hóa và chúng ta có thể đi tiếp được, chúng ta có thể điều trị tiếp được. Ensuite, deux solutions. Est-ce que la luminosité de la tache disparaît après le passage de l'alcool? Non, elle ne disparaît pas. À ce moment-là, je refais un cycle avec le cyclohydrique jusqu'à obtenir une modification optique au passage de l'alcool. Khi mà chúng ta thấy là cái độ sáng của cái điểm sáng này nó được giảm đi sau khi mà chúng ta bôi ancol vào thì nếu mà nó có thì là chúng ta nếu mà không thì chúng ta sẽ có thể là gì, phải bơm thêm axit chlorhydric. Ou alors, cette tache a une modification optique au passage de l'alcool et à ce moment-là, je passe à l'infiltration résineuse avec l'icône, avec plus ou moins le fameux nappage de composite, dont la teinte va varier en fonction du chroma sous-jacent. Còn nếu mà trong trường hợp mà chúng ta có sử cái vùng đổi màu, cái vùng đó nó có một cái độ sáng của nó có bị giảm đi sau khi mình ta bôi ancol thì chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành cái quá trình xâm nhập nhựa. Và nếu chúng ta có tạo lỗ thì ở đây chúng ta có thể sử dụng các cái composite để chúng ta tiến hành phục hồi ở phía trên nữa. Donc ça, c'était quelque chose qui marchait très bien, sauf qu'entre-temps, cet algorithme il a été fait il y a un certain temps. Entre-temps, la technique a été évoluée, d'accord? Et donc là, ils ont mis au point un nouvel algorithme que vous avez imprimé en grand sur vos fiches ici, d'accord? Celui-ci. Đây là một quy trình thì khá là kinh điển rồi, nhưng mà ở trong cái phần mà cái tờ mà thầy cô gửi cho mọi người ấy, thì là cái quy trình nó đã được update và nó đã được thay đổi để phù hợp hơn với cả quy trình mà sử dụng icon này. Donc qui est exactement le même, sauf que comme c'était une technique qui était un petit peu longue et qui se sont rendus compte qu'il y avait des biais dans les résultats parce que les gens n'avaient pas bien compris certaines choses, ils ont optimisé 3 points qui sont l'intérêt du bistouri manuel, la compréhension du mécanisme de la cyclohydrique qu'a expliqué Romain et l'optimisation du temps fauteuil. Thì cái quy trình này so với quy trình cũ ấy, thì nó gần như là tương tự như thế thôi, nó không có gì khác biệt cả. Thế nhưng mà nó có làm cụ thể hơn một số các cái bước và nó giúp cho chúng, và đấy là cái mà các anh chị đang có ở trong tay đấy ạ. Đấy là cái quy trình mà chúng ta thầy cô đã in ra trên tờ giấy cho mọi người. Donc, qu'est-ce qui se passe? Toujours pareil, j'éclaircis pas, nanani nanana, prise de teinte. Et là, en fait, normalement sur l'ancien algorithme, on passait la cyclohydrique. D'accord? Là, en fait, ce qu'on va faire, c'est qu'on va prendre la teinte, faire le micro-sablage, le micro-frétage sur la zone, et ensuite, on va passer donc le bistouri manuel dans la tâche, en frottant légèrement la surface. Là, j'ai volontairement accentué le geste pour que vous puissiez voir. Et si on est dans la tâche, si on est donc dans la zone hypominéralisée, on a des petits copeaux comme des copeaux de parmesan ou de poisson séché qui se détachent de la dent. Et là, ça veut dire qu'on est dans la tâche. Thì ở cái kỹ thuật mà nó được cải tiến hơn một chút ý, thì họ có sử dụng một cái dao cầm tay, cái dao mổ mình ạ. Thì ở cái này khi mà chúng ta muốn là bắt đầu quy trình làm rồi và chúng ta muốn biết là cái độ sâu, nó muốn kiểm soát được cái tổn thương nó nằm ở đâu thì chúng ta sẽ lấy cái dao đó, chúng ta sẽ gõ lên trên cái phần bề mặt ở cái vị trí tổn thương một chút và chúng ta sẽ thấy nó ra cái phần giống như cái bụi phấn nhỏ. Thì khi đó là chúng ta sẽ thấy biết được là chúng ta đang nằm ở trong cái tổn thương đấy rồi. Là, la photo prête à confusion. Le but, c'est pas d'enlever la tache avec le bistouri, hein. Juste de gratter légèrement. Chúng ta chỉ có cạo rất là nhẹ thôi ở trên bề mặt thôi. Voilà. Parce que rappelons-le, le bistouri n'a aucune action sur les mailles simples.
bởi vì là cái này nó chỉ có tác động lên trên những cái phần mà men răng nó bị tổn thương thôi, còn nếu mà men răng khỏe mạnh là không bao giờ chúng ta sử dụng cái này nó cũng không có bị làm sao cả, chỉ có men răng mà đã bị tổn thương rồi thì nó mới tạo thành những cái phần mụn trắng như thế này. Ensuite, deuxième innovation, en fait, c'est-à-dire que comme on va partir du principe qu'on sait directement, c'est-à-dire qu'on va fraiser ou sabler tant qu'on n'est pas dans la tâche, d'accord, on va passer l'acide chlorhydrique qu'une seule fois ou deux maximum, et ça serait donc un acide chlorhydrique pendant 10 secondes, et non plus 2 minutes comme avant. Donc on a un gain de temps fauteuil. Và sau khi mà chúng ta đã sử dụng cái con dao này để mà lấy bỏ cái phần tổn thương ở bên dưới, thì khi đó chúng ta đã chắc chắn là chúng ta đã nằm trong cái tổn thương ở bên dưới đấy rồi, thì chúng ta bắt đầu sử dụng axit chlorhydric, và trong cái thời gian là chỉ có 10 giây thôi, thay vì là 2 phút so với cả cái quy trình trước đây, thì như thế chúng ta đã làm giảm ngắn đi cái thời gian ở trên ghế cho bệnh nhân. Et enfin, après, le mécanisme classique d'infiltration avec les phases composites ou la gestion des taches brunes qu'on verra par la suite demain. L'idée là, en fait, c'est simplement que vous familiarisez avec l'algorithme. On va le reprendre en détail demain, mais simplement de vous expliquer les grands principes pour que vous puissiez vous situer. Và sau khi ta đã xử lý bằng axit chlorhydric, chúng ta bôi ancol, rồi ta sẽ có những bước mà tiến hành bơm nhựa xâm nhập giống như là cái quy trình kinh điển. Và cái này thì mai chúng ta sẽ thực hành, và chúng ta sẽ thực hành với Icon, và chúng ta cũng sẽ sẽ cho mọi người biết kỹ hơn về các cái bước trên lâm sàng để người dễ hình dung hơn. Vì có thể ở đây còn như chị chưa dùng cái này thì có thể là sẽ hơi khó để hình dung, thì mai chúng ta sẽ thực hành ở trên lâm sàng và người sẽ biết được cái quy trình này. Donc du coup, ça donne quoi? Ça donne 5 grands principes. Numéro 1, sablage ou fraisage tant que l'on n'obtient pas le petit copeau avec le bistouri pour toutes les tâches profondes. Donc rappelez-vous, vous êtes toujours dans la partie superficielle de l'émail. Donc même si vous sablez ou que vous fraisez, vous le faites avec tact et mesure. Le but n'est pas d'enlever la tâche, le but est juste d'accéder à la tâche. Donc on enlève quelques microns. C'est juste superficiel. C'est exactement, c'est très superficiel, on est sans anesthésie et on est dans le tiers externe de l'émail. Ça fait pas mal d'opérations si on fait rater. Non, et on est vraiment dans le tiers externe de l'émail, donc on est à des kilomètres. Như vậy thì cái protocol mà chúng ta sẽ sử dụng trong cái phương pháp mà soi mòn cũng như là xâm nhập này bằng 5 cái bước. Tóm lại trong 5 cái bước đầu tiên đấy là gì? Chúng ta sẽ có thể là tạo lỗ hàn, hoặc là chúng ta sử dụng cái con dao để mà lấy bỏ cái phần bề mặt men mà bị tổn thương đi. Cái mục đích của chúng ta không phải lấy bỏ toàn bộ cái bề mặt men, mà mục đích chúng ta chỉ là tạo cái đường vào ở trong cái tổn thương, để mà khi chúng ta chắc chắn là chúng ta đang nằm trong cái tổn thương đó. On passe l'acide chlorhydrique non plus 2 minutes en cycle certain jusqu'à ce que mort s'en suive. On le passe une seule fois, 2 maximum, parce qu'on sait qu'on est directement dans la tâche. Bước thứ hai đấy là chúng ta sẽ sử dụng axit chlorhydric trong vòng 5 đến 10 giây. Chúng ta có thể sử dụng 1 lần hoặc 2 lần, nhưng mà chỉ 2 lần là tối đa thôi, bởi vì là chúng ta biết được là gì, chúng ta đã nằm trong cái tổn thương đấy rồi, chúng ta đã đi được vào tổn thương đấy rồi, chúng ta không có dùng axit chlorhydric này nhiều lần quá làm gì cả. Voilà. Ensuite, on réalise une première infiltration résineuse une fois que l'alcool nous a donné le feu vert en frottant bien pendant 2 minutes, puis on polymérise 40 secondes par dent, puis on fait une deuxième infiltration résineuse pendant 1 minute qu'on repolymérise 40 secondes. Double infiltration, double polymérisation. Và sau khi mà chúng ta đã xử lý bằng axit, chúng ta sẽ tiến hành tiếp theo đến bôi ancol. Và khi mà chúng ta bôi ancol, chúng ta thấy là cái vùng tổn thương đấy nó có dấu hiệu, nó có một cái tạo những tín hiệu tốt khi ta thực sự là nó nằm trong tổn thương rồi, và chúng ta hoàn toàn có thể là tiến hành xâm nhập nhựa sang cái bước tiếp theo. Thì chúng ta có thể tiến hành xâm nhập nhựa này 2 lần, và mỗi lần là chúng ta sẽ phải chiếu đèn trong vòng 40 giây. Et enfin, application du composite si nécessaire, si concavité il y a. Et s'il n'y a pas d'application de composite ou après l'application finale de composite, on fait la polymérisation terminale sous glycérine, parce que l'Icon, on le verra demain, a une couche d'inhibition qui est importante, et la polymérisation efficace est le seul garant de la pérennité de notre traitement au long terme.
Và cuối cùng chúng ta sẽ có thể hàn composite ở lên trên nếu mà cần thiết, nếu như là có tạo lỗ hàn ở phía nếu như là có tạo lỗ ở vị trí cái tổn thương. Và cái composite này thì nếu như thường chúng ta không hàn composite ở trên thì chúng ta sẽ bôi một lớp glycerin ở bên trên cùng, bởi vì cái glycerin này thì nó có một cái tác dụng khá là tốt trong trường hợp ta dùng, đặc biệt là trong trường hợp ta dùng icon để mà đảm bảo trong cái quá trình cái nhựa xâm nhập bảo vệ cái phần nhựa ở phía dưới nó được lâu dài. Plus qu'une quarantaine de diapos et on a fini. Chúng ta sắp kết thúc rồi ạ. Donc on a fini pour aujourd'hui. Non. C'est bon. Donc on a terminé pour aujourd'hui. On vous remercie pour votre attention.